đây cái cầu này là cầu Sa Đéc nha cả nhà, ở Đồng Tháp. Đây đi nha, đi đi dài lên cầu quay cho cả nhà mình xem. Mình thấy cầu này có con sông cũng lớn đó cả nhà, có tàu bè cũng rất là nhiều luôn. Thank you.
kia xa xa có chiếc xà lan thì nó nhạt lớn nó lên rồi xanh xanh. Dài luôn à.